Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 252 của Phòng Khám Tạng Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trước đây chúng tôi đã có buổi nói chuyện về căn bệnh ung thư cổ tử cung. Tuy nhiên, thời gian gần đây đã có nhiều sự thay đổi trong phương pháp chẩn đoán và điều trị căn bệnh này. Vì vậy, trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta cập nhật một số thông tin mới nhất về căn bệnh ung thư cổ tử cung ở phụ nữ. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ thưa bác sĩ, theo Ngọc Quyên được biết thì gần đây có một số cái thông tin mới về căn bệnh ung thư cổ tử cung, thì bác sĩ có thể nói rõ hơn cho quý vị khán giả được biết không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trong những cái thời gian trước đó thì chúng tôi cũng đã có dịp nói về cái bệnh ung thư cổ tử cung rồi. Tuy nhiên cái thời gian gần đây thì nó có một số các cái cập nhật mới. Dạ. Nhân dịp đó thì tôi cũng xin chia sẻ những cái cập nhật mới nhất đó để cho quý vị khán thính giả hiểu biết rõ về cái bệnh ung thư cổ tử cung, cũng như là một số các cái phương pháp chẩn đoán điều trị mới nhất mà Hội Ung thư Việt Nam cũng như là trên thế giới người ta mới cập nhật, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, trước khi vào cái chủ đề chính thì bác sĩ có thể cho quý vị khán giả được biết khái quát về ung thư cổ tử cung là gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đầu tiên thì chúng ta phải xác định là cái bệnh ung thư cổ tử cung là một cái bệnh lý ác tính, và cái bệnh lý ác tính này thì nó xảy ra ở các cái biểu mô lát và các cái biểu mô tuyến của cổ tử cung. Nó làm cho các cái tế bào này phát triển một cách bất thường, nó nhân lên rất là nhanh và cơ thể của chúng ta không kiểm soát được. Dần dần nó thành những cái khối u, và những cái khối u này thì nó lại có cái tính chất là nó có thể lây lan sang các cái cơ quan khác rất là nhanh, hay chúng ta còn gọi là nó di căn. Và các cái khối u này nó có thể di căn lên những cái cơ quan như là phổi, gan, thận, âm đạo trực tràng, vân vân. Và dần dần thì những cái cơ quan này nó mất cái chức năng của nó đi, và những cái khối u này nó chiếm một cái lượng dinh dưỡng rất lớn ở trong cơ thể, nó làm cho cơ thể của chúng ta suy kiệt dần và dẫn đến tử vong, thưa Ngọc Quyên. Đó là một số những cái định nghĩa khái quát về ung thư cổ tử cung là gì, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Xin bác sĩ có thể cho biết tình hình dịch tễ chung của bệnh ung thư cổ tử cung không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, ung thư cổ tử cung là một trong hai cái bệnh lý gây tử vong hàng đầu ở phụ nữ, chỉ sau ung thư vú. Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới đó, thì mỗi năm người ta ghi nhận có khoảng 500.000 trường hợp mắc mới và có khoảng 250.000 ca tử vong. Và người ta ước tính đến năm 2030 thì số ca tử vong này nó có thể tăng lên tới trên 400.000 ca tử vong hàng năm. Có nghĩa là nó gấp đôi các cái ca tử vong liên quan đến các cái loại tai biến sản khoa thường gặp ở phụ nữ. Còn ở Việt Nam đó, thì theo ghi nhận của Hội Ung thư vào năm 2018 thì mỗi năm nó có khoảng trên 4.500 ca mắc mới, và trong số đó thì nó có hơn 2.500 ca tử vong hàng năm. Và phần lớn ở Việt Nam mình thì họ đến khám khi mà nó đã vào cái giai đoạn muộn rồi. Chính vì vậy mà cái tỷ lệ tử vong nó cao hơn ở những cái nước khác, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết bệnh ung thư cổ tử cung thì cái độ tuổi mắc nhiều nhất là ở độ tuổi nào không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, ung thư cổ tử cung là một trong những cái loại ung thư thường gặp ở phụ nữ, và nó chiếm khoảng 12% của tất cả các cái ung thư ở nữ giới. Và nó cũng là một cái nguyên nhân gây tử vong thứ hai sau ung thư vú. Cái tuổi trung bình của người phụ nữ hay gặp đó là từ 48 cho tới khoảng 52 tuổi. Còn cái nhóm lứa tuổi mà mình tầm soát được từ cái giai đoạn mà tiền ung thư đó thì cái độ tuổi nó trẻ hơn, khoảng từ 20 cho đến 30 tuổi thì chúng ta đã có thể phát hiện được những cái trường hợp bị tiền ung thư rồi. Cũng xin giải thích với Ngọc Quyên, với tất cả quý vị khán thính giả là trước đây thì cái số người mắc ung thư cổ tử cung ở Việt Nam nó ít, nhưng mà cái tỷ lệ tử vong nó lại cao. Lý do là cái phụ nữ của Việt Nam mình trong cái giai đoạn trước đó thì người ta ít có đi khám tầm soát lắm. Do đó mà chỉ khi nào mà người ta có những cái triệu chứng rồi thì người ta mới đi khám thôi. Do đó mà cái lượng phát hiện đó, cái số lượng phát hiện thì nó ít. Nhưng mà khi mà đến với bệnh viện rồi đó thì thường là vào những cái giai đoạn muộn. Do đó mà cái tỷ lệ tử vong nó cao. Còn trong những cái năm gần đây đó thì cái ý thức của người phụ nữ nó cao lên.
cho nên là người ta đi tầm soát nhiều, và do vậy mà cái tỷ lệ phát hiện sớm nó nhiều lên. Cái số lượng mà những người bị ung thư đó, người ta phát hiện nó cao hơn, nhưng mà cái tỷ lệ tử vong thì nó lại giảm xuống. Lý do là mình đã phát hiện được ngay từ cái giai đoạn tiền ung thư, do đó mà cái vấn đề điều trị nó tích cực, nó giảm được cái nguy cơ gây tử vong. Chính vì vậy mà trong những cái thời gian gần đây đó thì cái số lượng mà phát hiện ung thư thì nó tăng, nhưng mà cái tỷ lệ tử vong thì nó lại giảm rõ rệt, là do người phụ nữ người ta ý thức được cái bệnh của người ta và người ta đi tầm soát định kỳ. Do đó mà cái tỷ lệ phát hiện thì nó nhiều, nhưng mà cái tỷ lệ tử vong thì nó lại giảm, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, người ta thường nói thì ung thư cổ tử cung là giống như có cái án tử trên đầu vậy đó. Vậy là cái quan niệm này nó có đúng hay không, và nó có điều trị được không ạ? Xin xác định với Ngọc Quyên là trước đây thì người ta nghĩ rằng ung thư cổ tử cung là một cái vấn đề hết sức nghiêm trọng và đồng nghĩa với việc là chúng ta không có thể sống được. Nhưng mà đó là cái giai đoạn trước, khi mà người ta không có đi tầm soát sớm, thì đến cái giai đoạn muộn rồi đó thì cái việc điều trị nó không hiệu quả nữa. Nhưng mà ngày nay đó thì cái ý thức của người phụ nữ nó cao lên như tôi nói hồi nãy, do đó mà mình phát hiện sớm. Thì nếu mà mình phát hiện sớm, mình điều trị ngay từ cái giai đoạn mà gọi là tiền ung thư, thì cái tỷ lệ mà điều trị khỏi đó nó rất là cao, hầu như là chúng ta có thể điều trị khỏi hoàn toàn. Do đó mà chị em cũng đừng có quá bi quan khi mà chúng ta tầm soát mà chúng ta phát hiện trong cái giai đoạn sớm mà mình bị ung thư, thì hầu như là chữa khỏi hoàn toàn, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết những cái nguyên nhân cũng như là những cái yếu tố cao để mà gây cái căn bệnh ung thư cổ tử cung ạ? Nguyên nhân thì hiện nay người ta cũng chưa có xác định được cái nguyên nhân chính xác nào, nhưng mà người ta thấy có một số các cái yếu tố thuận lợi. Cái yếu tố nguy cơ đó Ngọc Quyên, thì theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, người ta thấy rằng có khoảng 99,7% các trường hợp mà bị ung thư cổ tử cung thì đều có sự hiện diện của virus HPV, mà tiếng Mỹ người ta gọi là Human Papilloma Virus. Thì cái con virus HPV này nó được coi là một cái yếu tố nguy cơ cao nhất dẫn đến cái bệnh lý ung thư cổ tử cung ở nữ giới. Ngọc Quyên cũng biết rằng đối với lại cái virus HPV này thì nó có trên 100 típ, nhưng mà nó chỉ có khoảng 15 típ là xếp vào cái nhóm nguy cơ cao, có thể dẫn đến những cái khối u ác tính ở người phụ nữ. Phổ biến nhất là cái típ 16 và 18. Thì hai cái típ này nó là những cái nguyên nhân của hơn 70% các cái trường hợp mà ghi nhận có sự hiện diện của nó đối với những cái bệnh nhân mà có bị ung thư cổ tử cung. Còn lại những cái típ như là típ 31, 45 thì những cái típ đó cái nguy cơ nó thấp hơn là cái nguy cơ của típ 16 và 18. Ngoài ra thì nó có những cái típ khác như là típ 6, típ 11 mà Quyên thấy là nó gây ra những cái mụn cóc, những cái mụn cóc sinh dục hoặc là những mụn cóc mà chúng ta thấy đó. Do đó mà Ngọc Quyên thấy là virus HPV là một cái yếu tố nguy cơ cao nhất gây ra cái bệnh ung thư cổ tử cung, thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết các con virus HPV thì nó lây qua cái đường nào ạ? Hầu hết là nó lây qua cái đường tiếp xúc tình dục. Tuy nhiên thì nó cũng còn có thể lây qua cái tiếp xúc ngoài da, qua những cái dịch tiết của cái người mang cái HPV này. Thì khi mà mình tiếp xúc trực tiếp như vậy thì nó cũng có cái nguy cơ cao. Đó là cái đường lây chính. Tuy nhiên là không phải là ai nhiễm con HPV này thì cũng đều gây ra ung thư cổ tử cung, thưa Ngọc Quyên. Có một số trường hợp thì nó nhiễm thoáng qua và cái cơ thể của chúng ta tự đào thải được. Còn lại một số các cái típ có yếu tố nguy cơ cao như là típ 16, 18 thì khi mà nó tồn tại vào trong cơ thể mình một thời gian lâu như vậy đó thì nó là cái yếu tố nguy cơ chính để gây ra bệnh ung thư cổ tử cung. Và thường thì cái thời gian mà từ lúc mà mình nhiễm cho đến lúc nó gây bệnh nó có thể kéo dài từ 10 năm, 15 năm, thậm chí là 20 năm. Và chính vì vậy mà chúng ta thường là chủ quan và chúng ta bỏ qua không có đi tầm soát. Thì đến khi mà nó đã có những cái triệu chứng, nó đã gây bệnh rồi thì lúc đó chúng ta điều trị nó không hiệu quả. Do đó cái việc mà chúng ta tầm soát định kỳ để phát hiện sớm cái HPV là một cái cách để cho chúng ta phòng chống cái bệnh ung thư cổ tử cung hiệu quả nhất, thưa Ngọc Quyên. Và phần lớn đó thì cái đường lây chính của nó vẫn là cái đường lây qua đường tình dục.
Do đó mà những cái người mà đã có quan hệ tình dục rồi thì nó mới thuộc cái nhóm nguy cơ cao. Cũng xin mở ngoặt một chút để cho Ngọc Quyên thấy là khi mà mình khám bệnh đó, trước đây thì chúng ta hay chỉ hỏi là đã có gia đình hay chưa, để mà mình xác định là người đó có quan hệ tình dục hay chưa, để mình xếp cái loại cái nhóm đó nó có vào cái nhóm nguy cơ cao hay không. Nhưng mà đối với cái xã hội ngày nay đó Ngọc Quyên, thì đặc biệt là giới trẻ, người ta có cái quan niệm thoáng hơn về quan hệ tình dục. Cho nên là mặc dù là có những trường hợp người ta chưa hề có gia đình nhưng mà người ta có quan hệ tình dục, thì mình phải hỏi kỹ cái vấn đề này. Và đây cũng là một cái vấn đề tế nhị mà đòi hỏi bác sĩ lâm sàng khi mà người ta thăm khám thì mình cũng phải biết cách để mà mình hỏi, thì mình sẽ biết được cái tiền sử của họ có quan hệ tình dục hay chưa. Chứ nếu mà chúng ta chỉ có hỏi là đã có gia đình hay chưa thì có khi là chúng ta bỏ sót những cái đối tượng có nguy cơ cao này, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết những cái đối tượng nào là dễ có cái nguy cơ cao mà nhiễm ung thư cổ tử cung ạ? Như tôi vừa nói ở trên đó, thì đối với những phụ nữ đã có quan hệ tình dục thì đây là cái nhóm đối tượng nguy cơ cao. Cụ thể là nếu mà một người phụ nữ mà đặc biệt là có những cái mối quan hệ về bạn tình phức tạp, như là quan hệ tình dục có nhiều bạn tình, thì đây là cái nhóm đối tượng có nguy cơ cao nhất. Cái thứ hai nữa là quan hệ tình dục sớm. Bắt đầu quan hệ tình dục có khi là 14, 15, người phụ nữ đó đã có quan hệ tình dục rồi thì cái nguy cơ nó cao hơn. Ngoài ra đối với những cái phụ nữ mà mang thai sớm, mang thai nhiều, sanh nhiều, thì cái cổ tử cung nó có những cái sang thương. Mỗi một lần mà sanh như vậy đó thì nó có những cái sang thương nhất định ở cái vùng cổ tử cung, và đó cũng là cái điều kiện để cho nó dễ dàng nhiễm cái HPV, và từ đó nó gây ra cái bệnh ung thư cổ tử cung. Kế đến là đối với những cái người mà có mắc những cái bệnh lý về lây qua đường tình dục, như là lậu, giang mai hoặc là HIV/AIDS chẳng hạn, thì khi mà cơ thể người ta nó mất những cái sức đề kháng thì nó cũng là cái yếu tố thuận lợi cho virus HPV nó xâm nhập vào và nó gây bệnh. Ngoài ra thì người ta cũng ghi nhận là đối với lại những cái phụ nữ mà hút thuốc lá thì nó cũng là một trong những cái yếu tố nó giúp cho cái cơ thể của chúng ta nó mất sức đề kháng, và nó làm cho cái HPV này nó dễ xâm nhập vào và nó gây ra những cái biến đổi tế bào ở cái vùng cổ tử cung và nó gây ra cái bệnh ung thư, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, mình có bao nhiêu loại ung thư cổ tử cung ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, vì là cái nội dung chương trình của chúng ta đó là chỉ phổ biến những cái kiến thức phổ quát nhất cho cộng đồng thôi, cho nên chúng ta không có đi sâu vào phân tích chi tiết về chuyên môn. Ở đây thì tôi chỉ xin nói một cái cách khái quát nhất để cho quý vị dễ hiểu là nó có hai cái loại ung thư chính. Thứ nhất là ung thư biểu mô tế bào gai, và thứ hai là ung thư biểu mô tế bào tuyến. Quý vị hiểu như vậy bởi vì người ta sẽ phân ra từng cái loại ung thư để người ta có những cái phương pháp điều trị khác nhau. Còn đối với những quý vị khán giả nào mà có cái nhu cầu tìm hiểu sâu hơn thì chúng tôi sẽ hẹn quý vị vào một dịp khác. Khi đó chúng tôi sẽ có những cái phân tích chuyên sâu hơn về cái cơ chế sinh bệnh của cái bệnh ung thư cổ tử cung này. Còn hiện tại thì chúng ta tạm thời biết được là có hai cái loại ung thư thôi. Tôi xin nhắc lại là một là ung thư biểu mô tế bào gai, và thứ hai nữa là ung thư biểu mô tế bào tuyến. Đó là hai cái cách phân loại phổ biến nhất hiện nay, thưa Ngọc Quyên. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị khán giả một số các cái cập nhật mới nhất về khái niệm, nguyên nhân gây ra bệnh ung thư cổ tử cung và một số cái cách phân loại mới nhất. Trong chương trình kỳ tới thì chúng ta sẽ tiếp tục trình bày với quý vị một số các cái cập nhật mới nhất về phương pháp chẩn đoán cũng như là các cái cách điều trị mới nhất hiện nay đối với bệnh ung thư cổ tử cung. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào Ngọc Quyên. Xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải cập nhật một số thông tin mới nhất về khái niệm, nguyên nhân và cách phân loại bệnh ung thư cổ tử cung. Trong chương trình tuần tới, bác sĩ sẽ tiếp tục phần 2 với chủ đề các phương pháp chẩn đoán và điều trị ung thư cổ tử cung. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.